Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Điện Ảnh Mai Chi. Thì hôm nay mình lại làm clip hướng dẫn chia sẻ các bạn một ban bệnh của máy Panasonic hàng nội địa. Hàng nội địa các bạn nhé. Con này đang bị báo lỗi H19. Đây các bạn, con này có led báo lỗi bên trong luôn. Các bạn nhìn này. H19 H19. Đấy, con này có led báo lỗi luôn mà không cần phải check lỗi các bạn nhé. Gặp trục trặc gì báo lỗi luôn. Rồi hiện tượng nó là gì? Quạt chạy vù gái rồi ngắt, chạy vù ngắt rồi là ngắt. Rồi thì mình sẽ thực hiện check lỗi trên điều khiển từ xa, xem là có đúng là lỗi H19 không, 19H không. Đây các bạn nhé. Đấy, máy báo lỗi mình check điều khiển thì cũng là lỗi 19H. Và trên cái hiển thị trên cái bo màn lạnh cũng có cái led hiển thị luôn là lỗi H19. Thì theo như cái chia sẻ tài liệu kỹ thuật về điều hòa Panasonic inverter thì các anh em tham khảo ở trên màn hình, mình sẽ giới thiệu bảng mã check lỗi của máy Panasonic inverter. Mời anh em theo dõi. Rồi thì sau khi anh em tham khảo tài liệu kỹ thuật cũng như là cái bảng mã của máy điều hòa Panasonic thì chúng ta thấy lỗi là lỗi gì? 19H là lỗi liên quan tới cái quạt dàn lạnh. Thì nó chỉ có hai nguyên nhân hư hỏng cái quạt hoặc là mạch điện điều khiển của nó thôi. Thế thì bây giờ sau đây mình sẽ hướng dẫn các bạn kiểm tra và sửa chữa cái máy hiện tượng báo lỗi H19 như này. Rồi, để kiểm tra cái bệnh liên quan tới lỗi 19H này thì nó sẽ có hai nguyên nhân như mình vừa nói. Đó là một là hư hỏng gì? Cái quạt dàn lạnh, hai là hư hỏng cái mạch phần điều khiển quạt dàn lạnh. Thì sau đây mình hướng dẫn các bạn cách kiểm tra và sàng lọc cái căn bệnh này xem là nó liên quan tới quạt hay là hỏng mạch điện. Thì đầu tiên các bạn cấp điện vào mà không cần bật máy, chúng ta sẽ đo cái điện áp gì? Cái dây đỏ, dây đen. Đỏ đen là nguồn cấp gì? 160V. Máy DC, máy Nhật, máy nội địa thì chúng ta sẽ nguồn cấp nó là gì? 160V. Còn nếu mà máy hàng Thái Lan thì là 300V. Các bạn để thang 250V DC như mình đây thì chúng ta sẽ nhìn đồng hồ là được 125V. Đấy, như vậy là dây đỏ đen là chúng ta có 125V, nó là gọi điện cấp cho quạt DC là ok này. Sau đó chúng ta sẽ cấp đo kiểm tra gì? Dây đen trắng, tức là gì? Lệnh bật quạt đấy. Dây trắng thực ra là dây cấp nguồn 15V để nuôi cái mạch điều khiển, mạch công suất gọi là mạch logic ở trong cái bo công suất nằm bên trong quạt. Thì chúng ta sẽ đo cái chân đen với dây trắng thì chúng ta sẽ có thang hạ cái thang 50V. Rồi các bạn nhìn đồng hồ đây. Đồng hồ chúng ta là 14V. Và mình đang đo là gì? Dây đen trắng. Rồi để tiếp theo thì chúng ta để xác định được là cái dây vàng này là dây điều chỉnh cái tốc độ chạy nhanh chậm của quạt nhé. Còn dây màu xanh lá cây này, cái dây màu xanh dương này là dây tín hiệu phản hồi xung hen của quạt. Thế thì để xác định là quạt nó hư hỏng hay là mạch hư hỏng thì chúng ta sẽ đo dây đen với dây xanh này. Đấy. Các bạn sẽ thấy đồng hồ là nó kim đứng im. Thế là để biết là nó còn chạy được không thì các bạn hãy thò tay các bạn gì? Các bạn xoay cái lu gió. Đây. Hơi khó một tí tại vì mình vừa làm vừa quay. Mình sẽ kê cái máy quay ở đây, các bạn chịu khó quan sát một chút. Khá là khó khăn đấy. Rồi, mình cố gắng là làm cái chia sẻ để cho các bạn theo dõi xem là làm thế nào chúng ta
xác định được là nó hư hỏng cái quạt hay là hư hỏng cái gì, hư hỏng cái quạt hay là hư hỏng cái mạch điều khiển. Thì đây, sau đây mình sẽ đo lại các bạn, là chúng ta sẽ đo cái dây gì, dây đen. Các bạn nhớ là quạt DC thì bao giờ dây đen là dây chung nhé. Chúng ta sẽ đo cho nó chính xác. Chúng ta sẽ đo dây đen với dây xanh dương. (15V) này. Các bạn sẽ đo dây đen và dây xanh dương. Đó, các bạn thấy đồng hồ là gì? Cố gắng để cho xa một tí, nó hơi khó quay. Bạn thông cảm, mình vừa làm một quay nó hơi khó. Rồi các bạn sẽ để xác định quạt hư hỏng hay là cái bo mạch hư hỏng, các bạn chủ yếu là đo sau khi đo các nguồn khác còn lại cho nó ok. Tức là bao gồm gì? Nguồn cấp 125V là dây đen trắng này. Rồi dây đen đỏ này là cấp nguồn 125V DC. Dây đen trắng là cấp nguồn 15V, như các bạn vừa đo đây, mình đo dây đen trắng là 15V. Sau khi đủ hai cái nguồn cấp 125V và 15V này là lệnh mạch quạt, lệnh cấp nguồn cho cái bo công suất nằm trong quạt hoạt động ok, thì các bạn sẽ đo dây đen với dây xanh, và các bạn sẽ thò tay vào, các bạn khẽ quay cái lu gió. Các bạn cứ quay từng cái một giống như kiểm tra xung hen. Trong đấy mình có một cái video clip mình đã hướng dẫn các bạn là kiểm tra xung hen của cái quạt, giống như là xung hen của máy giặt. Thì các bạn cứ quay cái lu gió này. Đấy, kim cứ về rồi lại lên như này. Hoặc là các bạn quay nhanh một tí thì kim giật giật. Các bạn quay nhanh đấy, các bạn thấy kim nó bung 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 bung. Đấy, thì như vậy là gì? Như vậy là tín hiệu của xung hen quạt là ok. Như vậy là trong trường hợp này mình kết luận là gì? Hư hỏng liên quan tới mạch điều khiển và liên quan trực tiếp đến gì? Cái chân mà có cái dây xanh dương này. Thì các bạn sẽ lần xem là cái dây xanh dương này nó sẽ chạy về con IC quang nào nằm ở đây. Ở đây người ta sử dụng có 3 IC quang chính. Để mình cắt điện đi một tí cho an toàn. Thì các bạn sẽ lần xem là cái dây xanh dương này nó về IC quang nào ở đây, thì các bạn sẽ kiểm tra con hút chân và làm kiểm tra con IC quang đó. Thì nó hư hỏng liên quan tới cái IC quang. Thì sau đây mình sẽ cắt điện và sẽ hút thiếc để kiểm tra xem nó hỏng con IC quang nào. Rồi, vì là cái máy nội địa cho nên là cái nguồn cấp nó khá là phức tạp, cho nên việc mình nhấc cái mạch xuống thì mình sửa chữa tại nhà khách như này, mình nhấc xuống thì cái nguồn cấp nó rất là phức tạp, nên mình sẽ kiểm tra trực tiếp trên máy luôn. Thì để lần xem là cái dây xanh đấy nó về chân IC quang nào, thì chúng ta sẽ đo thông mạch từ cái chân đây, mình để thang X1. Mình sẽ đo từ chân dây xanh dương đấy, các bạn dò xem là nó về con IC quang nào. Đấy, thì đây theo như lần mạch thì mình sẽ thấy là nó về kim đồng hồ thông mạch về con IC quang đứng ở giữa. Đây, về con IC quang đứng giữa này. Vậy thì chúng ta đồng hồ các bạn nhìn nó thông mạch luôn. Đấy, thông về IC quang ở giữa. Như vậy thì mình sẽ thực hiện là gì? Hút tiếc con chân IC quang giữa này ra và chúng ta sẽ kiểm tra. Đây, thì sau khi mình hút con IC quang ra ngoài thì các bạn xem là mình đo chúng ta sẽ dùng thang 10K để đo. Thì các bạn sẽ nhìn kim đồng hồ này, chúng ta sẽ đo cái gì? Chúng ta đo từng cặp chân một, đo vào đảo chiều quay đo. Thì các bạn thấy là gì? Kim này lên một tí, các bạn nhìn thấy kim, quan sát kim là cái kim lên một chút. Đấy, chúng ta đảo chiều quay này thì kim lên rất là mạnh. Như này, kim mà lên rất mạnh này thì như vậy chân này chắc chắn là chân 12 rồi. Và các bạn thấy là gì? Một chiều thì lên rất là nhiều, một chiều lên một chút. Như vậy là con led trong này có hiện tượng bị giò nhỏ thôi. Và cái chân ở bên này chúng ta đo là một chiều là không lên gì, kim không động gì, và một chiều chúng ta đo là kim lên ít thôi. Thì như vậy chân này là chân 34. Và kết luận của mình là gì? Con IC quang này bị giò chân 12, giò khá là nhỏ. Các bạn nhìn này, đấy, kim lên này. Và chúng ta đo lại này. Các bạn thấy này, kim lên một phần thôi. Rồi ok. Như vậy là gì? Sau khi nhấc ra ngoài chúng ta đo thang cao nhất căng 10K thì chúng ta kết luận là con IC quang này bị giò chân 12 và chúng ta sẽ tiến hành thay IC quang khác. Rồi mình sẽ tiến hành thay thế con IC quang khác. Rồi, sau khi mình đã thay thế con IC quang khác thì mình sẽ tiến hành cắm giả rắc quạt lại.
Rồi mình sẽ tiến hành cấp điện lại và thử chạy lại máy xem có vấn đề gì, là quạt đã chạy ok chưa. Rồi mình sẽ bật máy. Rồi mình sẽ bật máy lên. Chúng ta sẽ theo dõi cái led ở trên này nó còn báo lỗi không. Mình sẽ giảm tốc độ quạt đi, xem nó có điều tốc được không. Mình sẽ giảm tốc độ quạt về mức bé nhất. Rồi là gì? Đấy, quạt đã giảm tốc độ. Đấy các bạn thấy, quạt khi mà quạt nó mạch điện nó còn điều khiển được quạt chạy tốt á, là các bạn thử ở cái mức tốc độ thấp nhất của nó như này thì nó sẽ chạy chậm nhất, và các bạn sẽ thử mức nhanh nhất, tức là mức số gì cao nhất, thì các bạn sẽ thấy là nó chạy tít nhất. Đang từ chạy tít nhất các bạn, quạt đang quay từ tốc độ cao nhất thì các bạn chuyển về mức bé nhất. Nếu mà mạch làm việc tốt và quạt tốt thì nó sẽ giảm tốc độ, còn nếu mà nó hư hỏng là nó sẽ không thay đổi được tốc độ. Rồi ok, như vậy là mình thấy là gì, quạt đã thay đổi tốc độ được và cái led ở đây không báo lỗi nữa. Và chúng ta sẽ tiến hành check thử lỗi trong bộ nhớ xem là xem máy nó còn ghi lỗi nữa không. Chúng ta sẽ tiến hành check lỗi. Rồi rồi đấy, theo như mình chia sẻ các video clip trước thì các bạn thấy rằng là gì, sau khi cái máy nó hoạt động mà nó có lỗi thì nó ghi vào bộ nhớ như thế này, và chúng ta sau khi sửa chữa xong thì chúng ta phải xóa lỗi. Chúng ta phải thực hiện xóa lỗi cái máy đi, và sau đó nó chạy khoảng 5-10 phút mà chúng ta check lại mà nó không còn gặp vấn đề nữa thì nó sẽ không ghi lỗi nữa và nó sẽ kêu bíp ở 00. Còn nếu mà máy nó còn gặp lỗi thì chúng ta sẽ gì, chúng ta sẽ biết là lỗi chúng ta vừa sửa đã được hay chưa, và máy có gặp lỗi gì không. Mình sẽ tiến hành xóa lỗi của nó đi. Ô chết rồi, con này bị hỏng cái nút này rồi. Con này bị hỏng mất cái nút bật tự động rồi. Thôi còn vấn đề về xóa lỗi thì mình đã hướng dẫn các bạn nhiều ở trong các video clip trước của mình, thì bạn nào chưa biết thì có thể xem các video clip trước để tham khảo. Còn bây giờ chúng ta sẽ xem là cái cục nóng nó đã hoạt động hay chưa. Đây bạn nhé, rồi cục nóng đã chạy. Mình sẽ lấy cái gì đây cho các bạn thử. Ok, các bạn sẽ để ý là cái ni lông này đấy nhá. Đó, các bạn thấy là cái cục nóng đang chạy. Ok, rồi
Ok, như vậy là máy đã hoạt động và cái đèn led trên cái bo mặt lạnh nó không còn báo lỗi nữa, máy cục nóng đã chạy. Thì còn cái vấn đề về xóa lỗi ghi nhớ trong bộ nhớ thì các bạn hãy tham khảo cái video clip chia sẻ trước của mình để nắm rõ về cách xóa lỗi lưu nhớ trong bộ nhớ của máy điều hòa Panasonic Inverter cũng như là các máy nội địa của dòng National và Panasonic. Thì sau đây mình sẽ đóng máy lại để trả cho khách hàng. Thì mình xin kết thúc video ở đây. Một lần nữa cảm ơn tất cả các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi cũng như là ủng hộ kênh Điện lạnh Maichi trong suốt thời gian vừa qua. Nếu bạn nào chưa phải là thành viên của kênh Điện lạnh Maichi thì hãy bấm nút đăng ký kênh cũng như là biểu tượng chuông, rung chuông cạnh nút đăng ký để nhận được những chia sẻ mới nhất từ kênh của mình. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo của mình.